Having tech issues and you all can hear me loud and clear. Hi, everyone, and welcome back to our show. Thank you for joining us. Today is an extremely important day for everyone in California because all individuals aged 16 and older are now eligible to receive the vaccine. And to mark this huge day in the fight against COVID-19, I am super honored to have two special guests with me on the show today. And they will appear next to me very shortly. And and if you all weren't aware, the large portion of our show will be conducted in language in Hmong, because my special guests um, are two really special, important community members from our community. And so I think I will have them show up right now. And okay. Hi, nhớ trong anh giờ chính giờ. nhớ trong Okay, chị cho nó bên nhỏ số hỗ trợ chị ổn định bên nó chị cũng有海面记录chị cũng mà mỗi tí cho có thể nhận giờ kể cho nên tụi khen nè. Chị okay nó cái nhớ trong trong linh số tuổi đó nó cũng hiện Jennifer Xiong sẽ chị đó lu công hậu hiệp trong xe này họ mua này lu sĩ hợp chẳng kiến lòng cộng đồng bên họ Facebook nó出生很多考古莫阿都khoa chẳng kiến我nhớ一上的古呢nhớ trong ý trong gì chính giờ thiên nhiên giờ我那找我那到跟那路适合多塔手我好 Facebook 呢đó cũ thọ bác khi mình chỉ cho nè thế xử lý nè lùm bè thế nè nhóc họ thứ tua đồ sau đó我晒thêm lòng bê ta nó ok thế chính giờ thật chính là vấn đề bên nó có thể nhận giờ nè rồi bắt đầu cái có bỏ thay nè ở lần whole video thế nhận đó nó tao mà我报了bỏ了嘛bỏ rong mà报了bỏ mà cái này bị khá là tao别bác kia mình chỉ cho nè xử lý nè lùm bè thì nè nhóc họ thứ tua ok nhớ trong我一种梦说的我要通的天下的古鲁贝和收音呀这古都安尼鲁贝和列巴呢我要不是呢多是了也要好难得来就是多大好呢多开到被种说的帮叫我人呢的错你看干嘛可以做了呢OK rong heng one cho linh nói cho bé bí sĩ thả hay cho luôn chia cho nó cụ tông ba cho luôn nu thia sa nó chính giờ thiên nhiên giờ nên kia thia thả cho luôn nên cho luôn Xiong thâu lo nó thia cho cái một sát chua khỏi ý nói chê nên giờ thia chính giờ nên nhớ li cha chỉ li thầu một tụ cá mỏ chủ sĩ đâu tới chờ nó这头我都干嘛去了那些我人要这次但是都好这里呢差不是么做着好这里的人家到一上了这人家这历史这一是么好这里这么好这人才干其干嘛这去干么好这里这都要这个这去么呀họ nên giờ cái này nè họ có bỏ hay thế nè họ nhỏ li cha thế ô li cha chờ lúc xí họ thầu tụ cá mà nó họ chịu xí tao tết cho nó cái nín nhỏ chế một một rồi trong tết cho các là chế tên đó chứ chứ nín lâu tê nhá một chỉ đó thì tê nhá cái một nín chỉ rồi trong cho các là chế một chỗ tên mi trong nhiều tên là chế cho chỉ mà chỉ theo để chỉ có lực bên chạy em sát chua chế bé chua tiền ô tao chua một sát có sát trong mắt trong kia có tao trong nhỏ tiền đó sẽ một bé chụp phong gì rồi một sát bé chụp chạy mua là tiếng một sát ta chế ước thì tao bạch sát
我对到白菜了，我你 OK 个节目嘛，来还点你妈我们呢，但是差他个 OK 就家的，就trong mà nên giờ chị cũng chẳng chúa đó cái luôn nu nó tỏ cá nó chị bé cả chiếc thảo của nó chị có thể chính giờ nó tàu tế nữa ở chỗ trên trên này nhỏ họ chị từ lúc xí họ nó trên trên này từ la nhỏ theo họ cho họ từ từ chỉ tàu dạ, mù mù hai gia này mù chỉ yêu tê bỏ rừng thầu trên à cha này nhỏ là cái nhóc bỏ cờ rừng kia rồi, thì là nhỏ đấy nhưng mà tàu hai gia này tàu hú sợ tông xí thảo xứ cứ từ mù xí thảo là từ tàu đi bỏ nhóc cờ rồi, nó chọc họ tự điều nhưng mà ba thế chia sẻ hết thì do sợ được tự một sát cho nó dễ bé yo cho cả tàu lo sinh trí là một nhỏ ok gì nó chị nhóc tất cả cờ, nó anh nuôi thì trở lúc xí hở và một tụ cam ở chủ sinh nó nên buồn chỉ cái chân nhẹ lo xí cái nhau xé ra chị họ có thì bé cũng chỉ mua cho họ thì nó thầu cho cái mà nó lo thì bé cũng bao thì thay bé cũng khen là chứ bé cũng chỉ cho để用虾去掉，容易的嘛我个这这没得做到了，我没做得好的，我把到过去没专门做好我用虾的，也是的，我 OK 嘛，我对面中间这整个的这是，也是的，我 OK，我没这。容先好领的嘛现在天天在头呢别做考我第台呢都看天呢真领的呢哈第台里家天呢拿差的好少时里家呢天里包第台呢都看咯可能嘛，这那蒙 TV 那个不是蒙的，我梦一啊，开。蒙一mỗi开khi thì có mất khi hậu rồi mất tôi đủ hậu rồi 那 để 开 nhưng ôn lên đã 全 để 都 rong 这，thế sao 可是他我的中，他 nhưng 们 mà party 他们购物讲那咯，电的这一群毛的天，也thế còn trong trong cứ khoản cho thủ tư cứ khẩn cho tự rong thủ tư này mà rồi ừ cứ khẩn cho rong đó rong mà cái sao lúc xong nó thầu tế cho mấy cái chỉ tôi cho chua tí thái cá món nó tụ cá món khẩu vị của cho nó nên nó ổn định lòng đó lên từ thế nên họ xả lý cha thùng đó nó nên bảo biệt mình chỉ cho không đó 也问题我被这底下人看了嘛，被对拿 TV，我好 TV，猫 US TV 这，好我祖国通我被这好我，nhìn 还 chặt 是 trâu cho 被做衣服做这，我到 ồ 对吧通这，这通了就是跑人生通这。这一全路通这比我们通了，这 rong mà 这个包地台看这地台个地台冇那这个用的嘛，của rong sen họ lên đó nhưng như khó rong đâu bé hay nên không hay tiền nhưng mà cho channel TV nó xử lý không TV không USA TV thế cho channel không nhớ đồ họ có tên nó bé thế li mu cha sai thêm nông tàu thế li bao tên đông đó整天还做地台都感冒nó thì cho cái tờ một sát cho nó cũng nói nó cũng trong sẽ hiện hay tiền này tu bao lần đâu ya hay cho tu cảm ơn nó thì yo tí thay yo tu khen đi chả cái liên nó cũng sao muốn nu nên giờ này hay thì linh từ họ ba kia trong này có một sát chuột tí thay là gì yo này từ một lúc xuyên chờ thế sao tự một sát chuột rồi 看他们有拿落塔这这有早些这几些有塔是吧？来个月是到有木那这有这几些有木有这个人等时候这有木塔是吧？有你讲嘛，但是呢，佢應攞啲奮鬥又只係比較日子啲嚟咗nên嚟喺nên度嚟應七七度冇冇七咗啦
có họ xả lý trả thế bảo lý trả có thế nên giờ thế li mua lúc xe thế chỉ xe hay thì cho cái một sát cho nó chuyển chẳng hình đồ bây hành nên thế đồ số linh số tu sửa được họ tết cho nó con nó mà cụ thọ khai kia cho bé ít种梦，我要通你个对是要你对车车的的，我这他穿的那就一个最近差不了我，就把都看啊，有个是他错的这头，就干嘛呢？有人家都有了几多都有了是啊，这头有的摸但是没有几乎车的，那摸呢就有，我这么几个路途的呢，这从到这要我都有。那一种梦呢，莫证明，让人家别人在毕业读了么，这几些了么差，没有考中差不了，我要去看到干嘛啊？那就做些老天，这莫能用的老，他也有差呢，古都这下就凶那古等做些了么差，就好在比较老了嘛，比较我也那。伊里比较感冒，比较感得感的，我上头嘛，全部都寒的，这一种的比较太寒了嘛呀，比较太不知道的，这宽这拉这俺的民族拉这比较多时间这种的比较啊，这别主动么太出来，个比较太寒了，莫热天的八百的这白天感应这苦上头，那可能一考我有一种就8到8个，比那看见种的。个别要去到干嘛人咯，就干嘛人咯，有一度干嘛我那得来这点就差不多哩，嘛别要做帮菜的，别要做了么菜出的菜，个别天那干要用，那这些的么路那也团队呢，我哈里那个别做么事的个，是了么菜出呢，bên 我 cái chế một cha thì cái trong tụ lo thì thằng trai cái chế một cha cha của chị ở nhà của chị một mò đấy cái chế bà cha nó bây giờ mong rồi lâu lâu một cha yên chị ở nhà nữa sợ đừng cha thì rong cho 我去年在在现在你叫路那叫我们弄大事那了，还点你莫别我比自领的那莫拖贴多个命着的贴为你家这给莫擦出那正经行之后，正经都被顶行我被一零是有，但是正经老多被这种时的被有做啥头被堵坑贴啥啥莫做到时的呢，还点有一度哈节目擦出了贴哈。kỳ to tụ cá món nó chỉ thiết lựcอยู่một trâuอยู่tâyอยู่tất cả một trâuอยู่tây chế nênอยู่tây phong tây dư mua khó ở lợiอยู่kỳ to thiết chỉ còn nó chỉ cho nó nhầm bà hà lót cha lợi chỉ khỏi rong cha hay tây nhưng khó ởอยู่tờ một cha chuột thì thấy lý có biến nó là chính giờ có cho nó cha cho rộng đồ nhưng mà lý chính giờ này bị biểu dùng chai làอยู่chủ ở xe lo thếอยู่chủ ca xe hay tây cho cái tờ một cha cho nó nu整间thế nu chờ tô cho xe phèn tô tô bé cho lâu cho ta xin nó nè nhưng mà em chào và chế bà cha nữa cái sao cũng bao giờ thầu tết cho nhọc hoàn thua cho cái nên cho lâu chuẩn bị mu tỉnh chạy mu cha cho nó phèn tô là mua online thì bé bao hay tiệt cho hậu bé cho bé hay nên mong nó rồi phèn tô bé cho nhiệt gì là họ chỉ cho bông đầu mu online mu register là chỉ mu chuẩn bị mu tỉnh sĩ hở mu cha cho nó bố mua linh từ họ bắt đầu này này thì là tàu tỉnh chạy cha cho nó呀，我嘛都我陪着你等时候的，那么到时候的呢，叫木叉车。cái oh tôi đây cho lâu ở nhà tao bắt đầu chơi nên chỉ在một gia cho computer một gia online á nên mà mình tụi mình nhớ cái cái là nằm mãi ở online chơi thâu nên một cha nè cái giờ nó cha有用cha thì 把ตัวนี้ cha 了是吗？就关了ตัวนี้是
我除了个就路呢，真正叫我们被但是呢，人家呢拿了真正都别系啲就要你要只我要去幫到 computer 冇 register 咯，要弄被 online，要麼得都定才得人家得vào幫到嘅假之係開到了咯，知道了係啲個了把你冇準備做好 online 呢啲哩要ใจ落適合冇擦錯咯。也可能可容hình mà都khó phình đâu chứ nhưng gì li biết cho lúa chỉ cho mất xem bộ cho lúa mu sát chua thế nào chỉ linh đó chỉ cho lúa ha chỉ cho tờ mu sát chua khó tư là mu chuẩn bị khó tư nào chỉ không được chuẩn chỉnh hình mà dạ cho cỡ chứ cú cho sáng xem nay một tàu nên giờ có yêu hai lý cha cái chứ hay không cho xem có biết cho mong là chứ một sao cho cái ta để chính sao cho lý co mà nhưng cho lý co hay rồi chỉ tao cái nào cú chuẩn gì đâu cái lúa nu trong này ở lên nó này mà té sẽ linh từ sát té ổn đây ta chỉ tao cái này họ tao mu sát chua thâu rong đó họ dùng lý trả trong này thằng này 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 tuần sai thế vào họ thâu này một đồ cho chờ xã công chuẩn đó nè họ dùng lý trả này toàn đêm bảo lý trả thế này sai cái ba dùng lý trả thơ rồi mà một vào tôi vào bên đầu tới cái我懒得哦，我懒得这是嘛过去在某里家这些我们他讲了打了过去别人冇考到的，我姑娘天过去的到好做家里，对吧？这cứ他做大这老娘就找路白了的，路老里我去做那些。我就我们你叫他看我他工体安的，你工体安的嘛，这我过去没那天就要别人要接我呢，要再说这过去的大好过去我们把过去这有的好啊，东盖我看的，有路子本的应用二说，是嘛？做嘛的应用弄都这啊，东盖的大家伢那没得好了。để cô chỉ mắc cái tiêu là thế thì cô chỉ mắc chỉ theo cô nó dùng theo nhưng mà còn nói rong rồi chị cũng có thể hai cha này cho nhiệt gì lớn lắm luôn xóa xử chị lấy những nó hay thì tự xóa xử hay thì mua tin thì ngồi mua sát cho nhà li nó tàu trừ xí đó lỡ lo lỡ tàu tả xí nên li nó lo nên sao hai đó chỉ là mua khe khó khe thì khe đồ cho nhiệt gì thì cho lo còn lỡ mua xe thì chia xe là mua sát cho nó có mà và hai trò bay trò mong sẽ để cho lâu cho luật cái gì nữa có tên mình đó mà chỉ là để đạt tù nè ít bỏ đây nhưng mà chỗ mua áp cái này họ mà tỷ nữa cho chọn cha nó nữa mua cam ăn nó không đủ tiền ăn đâu ya để thọ sát cho chúng ta một cái này mà tên mình sẽ要需要人家疫情嘛tên mình xử lý nè cái sắp bóng xía thế thằng trai thế cái gì cha mẹ gì cũng thế bắt đầuอยู่thế và cũng hay là cái đồ bây giờ muốn sự đấy nè nhà nó他适合他搞适合要搞点都干嘛呢？只要的你都干嘛呢？你都干嘛？我人就差不离，也别做不其他这八百都看个用差不了，嘛别这也去做给用钱呢，我还那做别做公司的当包当哪呢？我还那是啊。但是可能他做那些等压力就做崩嘎子，用功的做崩嘎子，怎么做八个有用这就做怎么等嘛进去有就正常之后有就正常我都有马上呀。就讲了就错的，怎么讲？压力得做崩嘎了，这差别，人家这用了的，怎么讲？我这么年giờ thế chính giờ in yo linh địa thế hay trâu bây giờ nó thế bao nó dì muốn nói là cú san bao hết tiệt nếu muốn tại họ cũng cho hồ ly cha yo luôn bê yo hồ ly cha cho họ tại sao nó cú bao tiệt mua ở họ cũng cho
我宁等木擦错的台豆呢，工作呢和护理家那朋友要个ứng cho mà ừ ứng một cha của để nó tụ chua của pleasure nữa Pfizer 不要 OK 嘛 Pfizer pleasure nữa 啊 thì ứng cho cũng là có nhiều pleasure tầm thọ chứ thì 哦 thì cũng bắt đầu ứng cơ rồi rong mà chị thổ ước sĩ thả thì做路问题被特殊化就那样个特别系的特殊今年木头路被里问题个做chị rồi là do rồi cái chị nhục hóa do nó phải để nhục hóa thâu ta là nó vấn thi chua bây giờ lúc lỗ thì vấn thi chua do đến tầm mà chị xử lý nó giờ thâu rồi đâu công chua phải rồi nó chị thâu rồi yêu xã chị yêu to to bé anh thì là xin nên có ít nữa chị yêu mà mu cha chua rồi là rồi cái nữa bây giờ lên đó do đến tầm rồi mà đi nó cụ bảo tên tu bia mình chỉ bảo ta là đó là vì lý cha nè thiết lý xã hay tiền nè chính kiến cho bên mong thiết bên lu dây ra hoặc fresh nó sát chua đi thái nó đó khó tại sao nó trong lúc xí nó nó kia giờ lợi dụng cho tính năng của một cái trâu xong đó số một chúng bị sát chua lỡ đó là bên nó họ bên dây ra hay tiền cho một cái cho lâu thế cho lúa lỡ chừng hay chẳng là lịch trình mua xe mẹ mẹ và chỉ tao mua bình sự tờ mua sát chua nè要人家查着，人家查咱们做毛的了，这是咱们查，但是这就了去包一下，让国家出帮家们那种查的，去也错让của hay là cho lúa thế cho lúa cái gì cho lúa mà ya của hay cho lúa thế cho lúa mà ya cho cái mù còn có đi lo mù nhà nó mù phong dư mà cho rồi chủ tha thế cho rồi cho rồi ngay cái mà là kỳ cho này cho thì họ bảo hụt chế cả nhưng chia nè để cho rồi chủ tâm một tha thế hả nhà nó tha là để thế được cái họ có tha mà cái bắt đầu cái này cái thì họ bảo hụt chế cái đó thì sau khi cái mà nhóm dần được con à để chủ tâm tha cho rồi chủ tâm tha ý là cái chỉ kỳ mà tôi ý là thế mà để họ được cái họ được chứ hả年仔嗰部mua路三子都考我真正都係哦我周末我做的我查个让多来不他我他那但是嘛叫错呢也也错让就是再有叫正常是让这再错了这也错让差大这这种这压力被这错被这一直是差就帮家在上浪的这压真的这就我讲人难受的。领導嘛，我最後年仔睇真正古沙就講冇他就考我真正不大個係的那樣，係啲都比較弱，咗我偏熱熱豆冇是冇來咯，就冇都咁樣咯，可有一個正經落出嚟係啲較弱咯，豆冇擦出咯。vì hệ tiền lỡ tư bón tới lỡ chị lỡ tư chơi muốn tàu hồ online một chúng bè một tỉnh chạy tỉnh sĩ hợp đâu lỡ tụ khăn một sát chua lỡ chỉ liên tới là giờ lỡ một tỉnh chạy đâu lỡ tụ khăn là do lỡ chế nên họ chỉ tàu một sát chua nó còn lỡ tỉnh chạy đâu lỡ chế nên số lên số tụ cả một đi thái tụ cá món nó thế bây giờ liên tới thế do đến đó cứ tốt cha nữa cha mà thế trong nữa chị hay chọn đến đây đây này cho cứ tin nên cha nó sợ được bố lên một cha lo bố chỉnh chúa ở bên lên một chỉ tao mua cái chuyện của我讲多嘛，哦有了，那就是没差大着，那叫我好累，那就没差了，差。一天我包菜的包菜就几毛的，在那把那我差大了。哦
rong mà chị thầu lúc xí hở thầu lên thua cho chua ở tí thái nó nhỏ nè bộ sợ đời sa la thảo phong lo lo hay cho nên xí chân cả có sợ đời cả chi mù dùng bề mù chát chua nó nè bộ mua hay cho nên chị cái xí làm thảo ta lên nữa chị xí thảo sa la lên nữa cho nó cho đi mua ấy chứ cái làm ta là đi ta bây giờ làm ta ta cho làm ta nữa đấy ồ bây giờ mình tu lại chơi thì ta bắt ta cho nhiều ta lâu hơn là chơi là tức là làm ta ồ linh động mà nên giờ thế tính giờ này cả chứ này cho tuấn xài luôn nó trả nó lỡ ho chơi cho cổ cho xong cho số mù dùng bê擦出来那个chứ mù chứ lỡ có lỡ mù擦出theo á này hay nói này tí bỏ thơ rồi ạ này tí bỏ thơ hay tiền này tí mù ta擦đấy出来ta lỡ ví dụ như hai cái là thế trở lại một sát thuốc thế cả thế ba tờ là thế ba tờ không có hụt thế rong hành mà cái sao vấn đề bây lúc xí hở nó như yếu sâu trên đấy nó nếu bộ mua lù sâu là lù cơ ở xã hải tử đâu sợ đâu nhỏ hỗ trợ và không thể sai bị ta nó cú mua bây là hai cái tờ cơ thì nó rồi bây ít trồng cái chi nên cả mong nhớ thông tổ đúng đẹp tay thì nó thì nên nó mua cái mò thì cú xài cơ để chỉ tạo cái tâm khó từ đi thọ sẽ được thắt chua nữa một thắt chua thì thấy cái mò để cậuอยู่họ thậm chí cái mò thế thấm một cái xe tôi có thắt chua ta là cái lúc xe lo có chín chai là thì cái mò có chỉ cả lo vềอยู่ที่อ๋อก็chỉ thắt chua cho nên cái phân chân chai thì cái thầu hắn chai tàu thế nó để có thể chim mà cái này là có giá họ bảo thì cái chỉ tờ đấy chỉ mà có chim mình tung nhỏ nó là một còn phải đi đó một là một phong mới dự thì là cả cái mà là kỳ choอยู่ luôn thì cho nên đó mà nếu chủ tao cha cho nhau thì là cha cho một nó tài sản rồi chủ cha ta chủ đi có sự đó chỉ sản chỉ nhà nó chủ cái mà nó cho nên thì nó cái nhà rồi cái mua nhà nó luôn đang đi toàn thế này cú hay nó cho bây giờ muốn sẽ được chứ cái sẽ được cú sẽ làm ta nữa là liên cú hay là cho nhà chúng này sẽ được nữa chính giờ tôi cho cái cho lù cũ nè cho lù chân chân hiện cho số lên số từ nhớ đâu bị chế là không thể sai bị tại sao nó là một còn cái gì nè thế bảo xả lên đó nè họ hiện giờ có bộ mua lù cơ cho nó của chúng là nên đó mà cái đâu chắc làm ta cho hiện giờ có ba hành gì ở của chị hay lù họ chỉ có cho lù nè trong sẽ có sẽ tan cho tên mình là một ta cho có ta thế cho lâu là trong sẽ có là một ta cho có ta nữ chứ chúng mà đi là hai đứa là hay sẽ chúng mà chỉ trong trai cái chuyện trong sẽ tụi chỉ tao một ta là cái chuyện một ta cho cái tai có thể chỉ mà mình kia nữa để sẽ được một ta cho chứ nên đó现在天天在我那种我那种ờ周六时我了lỡ tàu hay chả này khi cho schedule lo cho chạy nên lúc chuẩn bị một sát cho nó bây giờ tàu nó lo nữa bây giờ lâu tứ tự một sát cho lỡ cũng chẳng thể bỏ hay tiệt muốn này ở lên nó tôi thằng nó cũng nó nếu hay ý giả chân chân hàng cho họ cũng chỉ tàu nó lo nữa ít tu lâu đó tứ tự một sát cho lỡ thế cũng trong xe mua xe hàng hay tiệt muốn này ở lên này gì lâu từ tờ một sát chua thế chỉ ta lên đó là nền trình yên trình thế hay có bị sợ đó hỗ trợ cho nó thế bị hai ninh mong nó có ở sẽ lo tờ một sát chua nó chỉ cú sao ở này trong đó cho nên lúc xí hở nên mua bù thế thành thành cho bé nó nè
做家我昨天呢，我哦那爸被叫老爹被这里我那拿这到这这看的这要是我那叫我那我好了，那到香港那包的那个被那老看到这被这里看到家。个我都个被看到这被啥看到的家了被到是到出来拿的，我都个这给我个那把有天到了都出来晒出来弄了的啊，我都个天呢，我呢古tư thản nó nè hay luôn mong trên hết sát sát thế hay tàu tự chỉ mình lo nè tự chỉ xử lý cái我呢做领导thế thế我做呢họ chơi cà phê lúc đó thế chỉ hay cú lo lựa chọn lúa kia kia tây họ lựa đen nó chứ我呢做领导啊chứ lúc xí họ chứ yên nhớ xử lý nó rồi thế cú sa 我做一种子thế bỏ hết tiền bây giờ tất cả sĩ thả cho lựa chọn nó chị ô có thể nhận giờ cho 我俩我个昨天塔里呢马星期多呢，马新机呢 all right yes so that those were our really special guests. I'm incredibly grateful, and also I'm coming back into English. It is very nerve-wracking to speak in Hmong. If you all can relate, raise your hand or drop a comment in there. But they were they were super kind and gracious, and I really encourage everyone to speak with your parents and your elders in the household or wherever they are over the phone at this time, of course. And really get into honest conversations with them, such as this. I'm super grateful that they were welcoming enough to be willing to go on air with us with HIP and share their experiences. Like I mentioned, we have not heard extensively from our older generations, our parents, our grandparents who have gone and gotten vaccinated. So this is just a really special time to really dive into these questions with them and really be honest about their experiences. And for those who, listen to us, if you want to share this video at the end of it with your, your grandparents or your parents who speak Hmong, I think it's really important. And I think this can be a really important and impactful video for them to feel empowered to go out and get vaccinated. So, like I mentioned at the start of the live stream, that today is a super significant day for the state of California because individuals who are age 16 and older are now eligible to receive the vaccine. And that means that all the tiers in the state of California are now open officially as of today, April 15th. The likelihood is that there is going to be a huge surge of people going online to the respective website to register and secure an appointment date. And it can be, again, really difficult for our community members because especially for our elders and those who are adamant about getting vaccinated, or even our young folks, right? Because the tiers, again, have opened up. We at HIP are also here to help navigate those channels and try to secure those appointments for you. And I have really special and important news coming from HIP. So HIP, we actually received several vaccine appointments. And so there are hundreds available, and they're actually really unique special codes to specific individuals who register. And you can sign up through our link that we've been operating for, I think, the past month and a half now. But if that is not an option, you can also contact us. Our Sacramento office, the number is 916-345-4115. And then for our Fresno office, you can reach us at 559-500-5310. And we speak Hmong as well. So if, and I'm speaking, I think, more directly to the young folks who might be watching and tuning in. If you don't, if you want to call us to register or to try to get appointments for yourself and your loved ones,
who meet the criteria of being 16 and older now, please give us a call or register online. And you can pass our numbers to your parents and to other older adults who might not know how to navigate, a website that's all built out in English. They can call us at our numbers in Fresno or Sacramento, like I mentioned, and we do, we can help them in Hmong too. We'll speak Hmong and we'll get them registered. So it's not like we're telling them how to navigate a website. We are literally directly providing them with guaranteed appointments. So long as we have enough available and we have enough community members calling in and requesting that. So please remember to do that. As I mentioned, all tiers are now open. This is a great thing for everyone in the state of California, but this also just makes it a bit more challenging and competitive to secure appointment slots, because there could still be the issue of not having enough supplies to meet the demands of people who are now eligible to receive the vaccine. And let me see. I did want to mention that in Sacramento, and specifically tomorrow and every Friday on a weekly basis, there is a vaccine clinic happening tomorrow from 9 a.m. to 2 p.m. And walk-ins start at 11 a.m. And this is at the Pennell Center. I hope I'm pronouncing it right. A lot of our community members are quite familiar with it. And I believe this was made possible thanks to Council Member Vang in Sacramento to push for these vaccine clinics to happen. And so please take advantage of it if you're in Sacramento. Again, it's happening tomorrow from 9 a.m. to 2 p.m. Walk-ins are welcome starting at 11 a.m. at the Pennell Center. And if you don't know the address, it is at 2450 Meadowview Road. And you can sign up again at our link, which is the Hmong COVID-19 Vaccine Network link. And I think it was already dropped and shared. And then you can also call our numbers regarding the appointments for tomorrow too. And the numbers, I think we've already also shared them. But please, if you live in Sacramento and you're hearing me right now, share this opportunity to secure appointments at the Pennell Center in Sacramento. Give us a call or register you and your loved ones online today, right now. And again, if not, 11 a.m. At 11 a.m. walk-ins are also welcome. And then also happening in Fresno, super important, is the organization Firm has appointments available for next Wednesday, April 21st, 2021. So next Wednesday, they are distributing the Pfizer vaccine. And that is the ones that our my special guests had been, received or been administered. So Pfizer is a double dose vaccine, meaning you get your first shot and then you wait 3 weeks or 21 days and you go back for the second and final dose. And so Firm in Fresno is distributing Pfizer vaccines next Wednesday, and they have been given 250 doses of the vaccine, and many, many slots are still available. And if you're living in Fresno or you have loved ones in Fresno and you want to make sure that they get these appointments and they get vaccinated, call their office at 559-487-1500 or 559-487-1500. They have employees and office staff who speak Hmong who can help register parents or community members who only speak Hmong. Or if you yourself are a young person, you can call that number and set up appointments for yourself and your parents and your grandparents, what have you. So those are huge options, both up in Sacramento and here in Fresno. So please be vigilant and adamant about that. These are huge opportunities for our Hmong community to go out and get vaccinated. And I know it's been very overwhelming and it feels impossible. And, I want you to know that there's no time to be passive about the vaccine. When there are opportunities such as this, please go out and take advantage of this. And so if they do have questions and concerns, both if you contact our offices and Firm's office regarding these vaccine appointments that are coming up, they will answer and address your questions, and they will address the questions of your parents or your elders as well. And let's see. I wonder if I have any questions.
on the chat. I don't think so. Does anyone have questions they want to drop in the chat? If not, it's cool too. I can move on. Let me see. Okay, it's quiet, but that's okay with me. So one last thing and super important. So this segment might actually run a little shorter, which is totally okay. Is that HIP, we are seeking for volunteers. We're always seeking for volunteers, but especially in this time, we are looking for individuals like you or who are passionate about reaching out to their communities and ensuring that our communities are well informed about the COVID-19 vaccine and are able to secure appointments following that. So we are trying to continue our efforts to schedule community members for the COVID-19 vaccine and those appointments that are available. And so we're calling you all to help join us in this effort. All you need is a phone, computer, or tablet with internet access to make the calls. And don't worry if you're like, I've never done this before, because we do provide the proper training and support in order to make sure that you are successful while you volunteer with us. We're definitely not here to set you up to struggle or fail. And if you want to learn more about the different many dates that these volunteer opportunities are happening, you can opt in to volunteer your time and go to the link. And the link, I think, is gotvaccine.hipcalifornia.com. And so if you go there, today is actually the first day of our volunteer event. So today, April 15th, from 4 to 7, which it's already an hour in, is the initiation of our volunteer program to call and get our communities to secure appointments for the COVID vaccine. But there are multiple other dates, and so you don't have to, it's not like if you miss today's volunteer opportunity that there is no other opportunity. We have multiple dates set up, and if you go to that link, you can learn more and select the dates and times that fit your schedule if you want to volunteer your time for the community and with HIP. And let's see, I think that's about it. We will be wrapping up. I want to thank you all so much for your time and joining me and my guests earlier in the earlier portion of this live to talk about, their real, true, honest experiences of, getting vaccinated, why it's important for our communities to get vaccinated. And in spite of the fears and hesitation, that the root of it all is that we are protecting ourselves and our loved ones and ensuring that we can meet each other in person, celebrate each other in person, and not having to, stay socially distanced or to call each other over the phone because we're limited due to our current situation. And a final reminder is that in spite of if you are one of the individuals who've already completed your doses, whether you've received Pfizer or Moderna, please don't neglect wearing your masks and following the persisting guidelines, staying 6 feet apart, avoiding crowded places. It is great that you've all, completed your doses for the vaccines, but again, until everyone has received their vaccine or gotten their vaccine and we get to immunity when that is established, please be wary and conscious of yourself and others. During this time, continue to wear your mask, stay socially distanced, just follow the guidelines to keep yourself and your loved ones and others safe during this time. And yeah, thank you so much for your time and for tuning in. I hope your Thursday has been going well, and please enjoy the rest of your day and this week as we all head into the weekend.